MC Diệu Linh mắc ung thư máu. Các chuyên gia chỉ ra những người có nguy cơ mắc bệnh này cao. Nữ MC Diệu Linh đang phải điều trị với căn bệnh ung thư máu giai đoạn 4. Và theo các chuyên gia thì ung thư máu là loại ung thư rất ác tính và tỷ lệ tử vong cao nếu không điều trị sớm. Và lứa tuổi nào cũng có thể mắc, nhưng đối tượng sau sẽ có nguy cơ mắc cao hơn. Người nào sẽ có dễ nguy cơ mắc ung thư máu? MC Diệu Linh là gương mặt quen thuộc của những bản tin thể thao. Và mới đây cô đã chia sẻ về việc mình đang nhập viện điều trị vì ung thư máu ở giai đoạn 4. Và trước khi phát hiện ra căn bệnh thì Diệu Linh thường bị mẩn ngứa, dị ứng, nhưng nghĩ rằng chỉ dị ứng thông thường nên đã chủ quan và bỏ qua. Sau đó thì ở cổ xuất hiện nhiều hạch nên cô mới đi kiểm tra máu ở Viện Huyết học và Viện Truyền máu Trung ương. Và kết quả phân tích kết luận cô bị ung thư máu. Mặc dù bệnh tật nhưng Diệu Linh vẫn không buông xuôi. Cô vẫn đi làm và cố gắng vượt qua những lần chọc tủy kiểm tra vô cùng đau đớn. Căn bệnh dần khiến sức khỏe của Diệu Linh suy yếu. Phác đồ điều trị phải thay đổi. Bác sĩ nói rằng nếu không đáp ứng phác đồ điều trị hiện tại thì sẽ phải ghép tủy. Và trước MC Diệu Linh thì căn bệnh ung thư máu cũng đã từng cướp đi sự sống của rất nhiều nghệ sĩ, người mẫu như là diễn viên Duy Nhân qua đời ở tuổi 29, nữ ca sĩ Tố Như, và mới đây mẫu nhí 4 tuổi Hà My từng được Hyene bế trên sàn catwalk cũng đã qua đời vì căn bệnh này. Về căn bệnh ung thư máu thì bác sĩ Lưu Thị Hà An, Bệnh viện Đa khoa Medantech cho biết ung thư máu có hai loại bệnh phổ biến là bạch cầu cấp dòng lympho, tức là nguyên nhân gây ra bệnh do tế bào lympho bị ung thư hóa và tổn thương, và bạch cầu cấp dòng tủy, tức là các tế bào dòng tủy như là tiểu cầu, hồng cầu, bạch cầu hạt bị ung thư hóa và gây ra. Bệnh này xảy ra khi các tế bào máu bị ung thư hóa ở quá trình tạo ra tế bào. Ung thư máu là loại ung thư rất ác tính, tỷ lệ tử vong cao nếu không điều trị sớm. Căn bệnh này thì lứa tuổi nào cũng có thể gặp phải, nhưng những người có nguy cơ mắc cao hơn là những người có tiền sử gia đình có người bị bệnh ung thư máu, làm việc thường xuyên tiếp xúc với các môi trường có nhiều chất phóng xạ hoặc là các hóa chất độc hại, hay là người mắc hội chứng Down, bệnh thay đổi gen và các bệnh về máu. Điều cần làm để phát hiện ra sớm bệnh ung thư máu, để chẩn đoán ung thư máu và xác định loại ung thư mà người bệnh mắc phải, thì bác sĩ cho rằng cần phải dựa vào kết quả các xét nghiệm ung thư máu. Có hai loại xét nghiệm ung thư máu phổ biến nhất hiện nay là xét nghiệm máu và sinh thiết tủy xương. Xét nghiệm máu có thể xét nghiệm tổng phân tích tế bào máu, xét nghiệm kiểm tra sàng lọc nhiễm virus, nhiễm trùng, hoặc là các xét nghiệm ure và chất điện giải. Và tùy thuộc vào tình trạng triệu chứng cụ thể thì bác sĩ sẽ tiến hành các xét nghiệm ung thư máu khác nhau. Ngoài ra thì cần làm thêm một số xét nghiệm hình ảnh khác như là chụp MRI, siêu âm, chụp PET hay là X-quang. Những người bệnh trong quá trình điều trị cũng được tiến hành xét nghiệm theo định kỳ để theo dõi hiệu quả điều trị ra sao. Và theo chuyên gia ung biếu tiến sĩ Mai Trọng Khoa, điều khó khăn nhất là người bệnh thường chỉ phát hiện ra bệnh khi đã ở giai đoạn nặng với những biểu hiện rõ ràng nên tỷ lệ tử vong rất cao. Và để điều trị căn bệnh ung thư này cần kết hợp đa dạng các phương thức. Biện pháp chủ yếu điều trị toàn thân như là hóa trị kết hợp với điều trị đích, ghép tủy, tế bào gốc. Phương pháp điều trị như là điều trị miễn dịch phóng xạ, nâng cao chất lượng cuộc sống cho người bệnh, nhất là các trường hợp bệnh dai dẳng, tái phát với các phương pháp điều trị khác. Các chuyên gia cũng khuyến cáo rằng, cũng như nhiều căn bệnh ung thư khác, ung thư máu phát hiện ở giai đoạn sớm thì càng có cơ hội điều trị tốt. Và những dấu hiệu mọi người không nên bỏ qua vì chúng có thể cho biết bạn có thể mắc phải ung thư máu. Triệu chứng đầu tiên đó chính là nhức đầu. Ung thư máu thường xuất hiện đau đầu dữ dội, kèm theo da xanh xao và mệt mỏi. Hiện tượng này do suy thoái lượng máu đưa lên não, không cung cấp đủ oxy cho cơ thể. Triệu chứng thứ hai đó chính là sốt kéo dài không rõ nguyên nhân, là một trong những dấu hiệu sớm nhất của bệnh bạch cầu. Triệu chứng thứ ba đó chính là chảy máu cam. Triệu chứng thứ tư là dễ bị bầm tím, nhiễm trùng và trên da xuất hiện những điểm đỏ rất nhỏ. Điều thứ năm đó chính là đau xương. Máu thường được sản xuất trong tủy xương và khi bị bệnh thì lượng hồng cầu suy giảm, bạch cầu tăng lên, chèn ép và tác động lên các mô xương gây đau nhức. Tùy theo mức độ bệnh mà các cơn đau khác nhau, thường như là đau các xương khớp ở chân, đầu gối, cánh tay và lưng. Ngoài ra thì còn có rất nhiều dấu hiệu khác nên mọi người cần lưu ý để đi khám sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện ra bệnh.
Các bệnh ung thư mà MC Diệu Linh mắc phải có nguyên nhân và triệu chứng sớm như thế nào? MC Diệu Linh bị ung thư máu giai đoạn 4 và đang điều trị. Bệnh ung thư máu hiện nay có xu hướng gia tăng và đâu là nguyên nhân và dấu hiệu nhận biết sớm bệnh lý này? Hiện nay thì không chỉ trẻ em, người trẻ khỏe cũng bị mắc ung thư máu với tỷ lệ đang tăng dần một cách chóng mặt. Và đâu là nguyên nhân gây bệnh và các dấu hiệu nhận biết sớm hơn, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu. Nguyên nhân của bệnh ung thư máu là gì? Bệnh ung thư máu còn gọi là bệnh bạch huyết, máu trắng hay là bạch cầu, dường như là một căn bệnh nan y trong mắt công chúng. Nhưng trên thực tế thì cùng với sự phát triển của y học và công nghệ sinh học thì tỷ lệ chữa khỏi bệnh bạch cầu có thể đạt tới là hơn 80%. Tuy nhiên, mặc dù tỷ lệ chữa bệnh rất là cao, quá trình điều trị thì rất đau đớn. Đặc biệt là trẻ em là nhóm có nguy cơ mắc bệnh bạch cầu rất cao. Trẻ em yếu phải chịu đựng tất cả các phương pháp điều trị không thể chịu đựng được đối với người lớn, khiến mọi người rất lo lắng và đau lòng. Bệnh bạch cầu là do sự tăng trưởng quá mức của hệ thống tế bào máu trong các mô tạo máu, xâm nhập vào các mô và các cơ quan khác nhau, do đó gây ra một loạt các biểu hiện lâm sàng của các bệnh về huyết học ác tính. Vậy thì điều gì là nguyên nhân gây ra bệnh bạch cầu? Thật sự thì nguyên nhân chính xác của bệnh bạch cầu vẫn chưa được biết đến và có rất nhiều yếu tố bao gồm có virus, di truyền, phóng xạ và hóa chất được coi là có liên quan đến sự khởi phát của bệnh bạch cầu. Lý do đầu tiên đó chính là virus. Có rất nhiều loại virus có thể gây ra bệnh bạch cầu. Trong đó thì virus gối UNA loại C được xác định là một trong những nguyên nhân gây ra bệnh bạch cầu ở người. Tuy nhiên, vì có nhiều loại bạch cầu thì chỉ có bệnh bạch cầu tế bào T trưởng thành mới có thể gây ra bởi virus này. Nguyên nhân thứ hai đó chính là yếu tố di truyền. Các yếu tố di truyền có liên quan đến sự khởi đầu của một số bệnh bạch cầu. Các nghiên cứu đã phát hiện ra sự xuất hiện của bệnh bạch cầu có mối liên hệ nhất định với các yếu tố di truyền. Bởi vì một khi các nhiễm sắc thể trong cơ thể có các bệnh tật di truyền bất thường hoặc là bị phá vỡ thì nó rất có khả năng được truyền lại cho thế hệ tiếp theo, do đó làm tăng khả năng thế hệ tiếp theo mắc bệnh bạch cầu. Và dữ liệu chứng minh rằng 8,1% bệnh nhân mắc bệnh bạch cầu thì có tiền sử gia đình mắc bệnh bạch cầu. Yếu tố thứ ba đó chính là các yếu tố bức xạ. Bức xạ ion hóa có thể gây ra bệnh bạch cầu và ảnh hưởng của nó liên quan đến liều bức xạ và vị trí của bức xạ. Khi phạm vi bức xạ của cơ thể lớn, đặc biệt là khi tủy xương bị chiếu xạ, có thể gây biến dạng tủy xương. Chính sự phá vỡ và tái tổ hợp nhiễm sắc thể vẫn có thể được quan sát trong vài tháng sau khi chiếu xạ, và bức xạ có thể gây ra sự phá vỡ DNA sợi đôi, và các virus oncovirus có thể được sao chép và bài tiết. Do đó thì gây ra bệnh bạch cầu cấp tính, lymphocytic mãn tính và bệnh bạch cầu dòng tủy mãn tính. Yếu tố thứ tư chính là yếu tố hóa học. Benzen đã được chỉ ra rõ ràng nó có thể gây ra bệnh bạch cầu, và benzen có thể gây ra bệnh bạch cầu cấp tính, chủ yếu là bệnh bạch cầu cấp tủy. Có rất nhiều tài liệu nói rằng chất này có rất nhiều trong các vật liệu xây dựng nhà cửa nội thất. Vì vậy đừng vội vàng chuyển về nhà mới xây dựng để ở chỉ trong vòng 6 tháng sau khi cải tạo xây dựng. Đặc biệt là nếu có trẻ em và phụ nữ mang thai thì cũng nên tránh ở nhà vừa mới xây xong, chưa có thời gian khô ráo và thông gió. Triệu chứng sớm của bệnh ung thư máu. Bệnh ung thư máu chủ yếu phá hủy chức năng tạo máu trong tủy xương, sẽ làm giảm các megakaryocyte, tạo ra tiểu cầu dẫn đến thiếu tiểu cầu, và do đó bề mặt da sẽ bị bầm tím và chảy máu, gây ra các bệnh thiếu máu, làm giảm số lượng tế bào hồng cầu. Phát sốt kéo dài là một trong những triệu chứng điển hình của bệnh bạch cầu. Vì hầu hết các tế bào bạch cầu trong cơ thể là tế bào ung thư máu, sau khi mắc bệnh bạch cầu thì không có chức năng diệt khuẩn bình thường, dẫn đến suy giảm khả năng miễn dịch của cơ thể. Một khi một số lượng lớn các tế bào bạch cầu xâm nhập vào mô và xâm nhập vào tủy xương, hệ thần kinh trung ương, chúng sẽ thường sinh sôi ở một khu vực nhất định và gây ra các triệu chứng là sưng hạch bạch huyết, đau xương hoặc đau khớp, sưng níu, viêm gan và sưng lá lách, đau đầu, nôn, da xuất hiện các cục u, khó thở và mất nước. Và khi có những bất thường trong cơ thể, bạn nên sớm đi kiểm tra y tế, đặc biệt là những dấu hiệu cảnh báo sớm bệnh ung thư máu như ở trên.